Xin chào tất cả các bạn. Thì cái video mình mới làm mà mình mới vừa quay lên cho các bạn xem. Thì cái ngôi nhà này mình hoàn thành hết toàn bộ cửa nè, rồi lan can nè, lan can kính, tay vịn inox, tất cả những cái gì mà cửa trong gia đình thì mình làm và cái dàn máy này là máy Thái tuyệt đẹp nha các bạn. Nhưng mà vì lúc mình làm công việc nói chung là nó nôn quá cho nên mình không có quay lại cho các bạn xem. Thì cái này là mình quay lại cái mẫu biệt thự. Đó. Các bạn mai mốt có làm thì các bạn xem cái video của mình, xem coi thử cái nhu cầu của mình làm như thế nào. Và nếu như có cần mình tư vấn thì cứ liên lạc với mình cái kênh YouTube Tôi Đến Vì Bạn, hoặc là cái số điện thoại 0905 543 239, gặp Dũng. Thì lúc đó thì mình gọi điện cho mình thì mình sẽ tư vấn lại các bạn, tư vấn nhiệt tình chứ không vấn đề gì đâu. Toàn bộ cái nhà này mình làm là còn 4 tháng mới xong nha các bạn. Tất tần tật luôn. Nhà rất là đẹp, rộng rãi, thoáng mát. Thì mình đóng cái cánh cửa này lại, rồi các bạn có xem cái kênh của mình thì cho mình một like nha, comment và subscribe cho mình để mình làm ra nhiều cái video hay hơn, để cho các bạn có những cái trải nghiệm, hoặc là có cần những mẫu mã tốt, đẹp, bền. Rồi, bye bye, xin chào tất cả các bạn.